Xin chào thầy, nhóm em là QT3 gồm có 4 thành viên. Em là Đặng Huyền Trâm, bạn Trần Bảo Trân, Nguyễn Lê Ngọc Trân và Nguyễn Thị Diệu Quỳnh. Và sau đây em xin đại diện nhóm trình bày về tập đoàn Coca-Cola. Đầu tiên là lịch sử hình thành và phát triển. Về lịch sử hình thành, vào ngày 8 tháng 5 năm 1886, tại bang Atlanta, Hoa Kỳ, dược sĩ Pemberton đã chế tạo ra một loại siro và đem bán ở hiệu thuốc với giá 5 xu một cốc. Trợ lý của ông đã đặt tên cho loại siro đó là Coca-Cola. Vào năm 1891, với giá 2.300 USD, ông Asa Candler đã mua lại công thức và quyền sở hữu Coca-Cola. Năm 1892, Candler cùng với người cộng tác của mình thành lập ra công ty Coca-Cola. Năm 1893, thương hiệu Coca-Cola được đăng ký quyền sở hữu công nghiệp tại Mỹ. Vào năm 1919, Ernest Goodyer mua lại công ty từ người thừa hưởng gia tài của Candler. Năm 1923, Ernest Goodyer trở thành chủ tịch điều hành của công ty. Vào năm 2008, Ames Madeken đã trở thành CEO của công ty, và cho đến ngày 1 tháng 5 năm 2017, James Quincey trở thành CEO của công ty. Cho đến nay, sau hơn 100 năm hoạt động, Coca-Cola đã có mặt ở hơn 200 quốc gia trên thế giới. Coca-Cola hoạt động tại 5 vùng, đó là Bắc Mỹ, Mỹ Latin, châu Âu, Âu Á và Trung Đông, châu Á và châu Phi. Phần tiếp theo, em sẽ nói về Coca-Cola tại Việt Nam. Vào năm 1960, thì lần đầu tiên Coca-Cola đã được giới thiệu tại Việt Nam. Vào tháng 8 năm 1995, thành lập trụ sở tại miền Bắc. Tháng 9 năm 1995, xây dựng trụ sở tại miền Nam. Vào tháng 1 năm 1998, mở rộng thêm trụ sở tại miền Trung. Từ tháng 10 năm 1998 đến tháng 8 năm 1999, các liên danh của Coca-Cola tại Việt Nam lần lượt thuộc về quyền sở hữu hoàn toàn của Coca-Cola Đông Dương. Đến tháng 6 năm 2001, 3 công ty nước giải khát Coca-Cola tại 3 miền đã hợp nhất và chung sự quản lý của Coca-Cola Việt Nam. Vào ngày 1 tháng 3 năm 2004, Coca-Cola Việt Nam đã được giao quyền cho Sabo Osako. Về sứ mệnh, viễn cảnh và tầm nhìn của Coca-Cola. Đầu tiên, về sứ mệnh, Coca-Cola hướng tới sứ mệnh làm mới thế giới và tạo nên sự khác biệt. Về tầm nhìn, thì Coca-Cola muốn trở thành một thương hiệu được yêu thích, một thương hiệu bền vững, sẽ chia một tương lai tốt đẹp. Tầm nhìn của Coca-Cola phát biểu rằng tầm nhìn của chúng tôi tạo ra các thương hiệu và sự lựa chọn thức uống mà người dùng yêu thích để làm mới họ, ngay cả trong thể chất lẫn tinh thần. Điều đó được tạo nên bởi việc xây dựng một doanh nghiệp bền vững và sẽ chia một tương lai tốt đẹp hơn nhằm tạo nên sự khác biệt cho cuộc sống của con người, cộng đồng và hành tinh của chúng ta. Về cơ cấu tổ chức, công ty Coca-Cola được tổ chức theo 4 dạng, đó là dạng địa dư, dạng chức năng, dạng ma trận và dạng hình tháp. Đây là các sơ đồ mà nhóm đã tự vẽ về các dạng về cơ cấu tổ chức của Coca-Cola. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng đến với môi trường kinh doanh của tập đoàn Coca-Cola. Thì môi trường kinh doanh bao gồm môi trường bên ngoài và môi trường bên trong. Môi trường bên ngoài thì sẽ gồm môi trường vĩ mô và môi trường vi mô. Về môi trường vĩ mô sẽ gồm các yếu tố sau. Đầu tiên là yếu tố chính trị và pháp lý. Hệ thống pháp luật tác động đến doanh nghiệp ngày càng gia tăng. Luật chống độc quyền, quyền sở hữu trí tuệ bằng phát minh sáng chế sẽ tạo ra cơ hội cạnh tranh giữa các công ty trong ngành.
với sự phát triển hiện nay của các nhóm bảo vệ lợi ích người tiêu dùng sẽ là một sự đe dọa của công ty, vì điều này sẽ làm tăng vị thế của người tiêu dùng lên, buộc công ty sẽ phải có trách nhiệm hơn về an toàn sản phẩm, quảng cáo trung thực và có văn hóa. Về yếu tố kinh tế, tổng tài sản của Coca-Cola trong năm 2020, quý 1 năm 2020 là 94,01 tỷ USD, về tổng vốn chủ sở hữu là 18,158 USD. Về tăng trưởng kinh tế thì dựa vào sơ đồ mà chúng em thu thập được thì doanh thu của Coca-Cola trong quý 1 năm 2020 đã giảm 5,14% so với quý 4 năm 2019 xuống còn 8,601, thu nhập ròng tăng 26,4% lên 2,775 billion. Coca-Cola vẫn đang nỗ lực để làm tăng lợi nhuận cho tập đoàn. Đây là bảng thống kê doanh thu của Coca-Cola từ ngày 28 tháng 6 năm 2019 cho đến ngày 27 tháng 3 năm 2020. Về các yếu tố công nghệ ngày càng phát triển và được ứng dụng rộng rãi. Các ứng dụng công nghệ hiện nay trong ngành giải khát nói chung và Coca-Cola nói riêng thường tập trung vào quy trình sản xuất và cải tiến bao bì sản phẩm, nỗ lực trong việc giảm lượng nước và tăng lượng sử dụng sản phẩm vỏ chai thân thiện với môi trường, dễ tái chế và đang được nghiên cứu ứng dụng. Ví dụ như là vỏ chai Plain Bottle thì vỏ chai này được làm từ nhựa và 30% là thành phần vỏ cây mía và mặt đường tinh chế. Nó có thể tái chế 100%. Việc sử dụng loại vỏ chai này sẽ giúp giảm 30% lượng khí thải trong CO2 so với việc sử dụng các vỏ chai chủ yếu làm từ dầu mỏ hiện nay. Về các yếu tố văn hóa xã hội thì giới trẻ ngày nay càng ngày càng thích trò chơi điện tử để giải trí hơn là việc xem truyền hình. Điều này mang lại những cơ hội mới cho các nhà làm quảng cáo trên thế giới. Coca-Cola đã bắt được xu thế và bắt đầu cuộc đua bằng cách đưa các sản phẩm của mình vào quảng cáo trong các trò chơi điện tử. Hoặc là những người tiêu dùng trẻ, khỏe và ham vui, họ rất yêu nước, rất tự hào dân tộc, yêu thích thể thao và đặc biệt là yêu bóng đá. Người dân trên thế giới nói chung và người dân Việt Nam nói riêng đều rất thích thể hiện bản thân và quan tâm đến nhiều thương hiệu. Giới trẻ sáng tạo, muốn thể hiện bản thân và thử nghiệm những điều mới mẻ. Nắm bắt được những cái yếu tố này thì những nhà marketing đã thu hút và nhận được sự quan tâm của giới trẻ. Tiếp theo là yếu tố nhân khẩu học, thì dân số thế giới đông và tăng lên mỗi năm. Dân số tập trung chủ yếu ở đồng bằng và các thành phố lớn. Vì vậy, khu vực này là thị trường chủ yếu. Cơ cấu dân số và sẽ đem lại cơ hội cho Coca-Cola được nguồn lao động trẻ có tay nghề. Về các yếu tố toàn cầu thì gồm có 3 yếu tố chính. Đó là đầu tiên là môi trường ô nhiễm, tiếp theo là sự khan hiếm nguồn nguyên liệu và chi phí năng lượng ngày càng gia tăng. Vì ô nhiễm môi trường thì lượng khí thải và chất thải công nghiệp do công ty thải ra môi trường ngoài là vấn đề luôn được quan tâm hiện nay. Các sản phẩm thiên nhiên và thân thiện với môi trường ngày càng được phổ biến và được ưa thích, ủng hộ hơn. Về sự khan hiếm nguồn nguyên liệu thì nguyên liệu ngày càng khan hiếm. Vì vậy, đối với các sản phẩm dạy khác thì việc mà có thể tạo ra những sản phẩm tái chế được thì thật sự là cần thiết. Và về chi phí năng lượng ngày càng gia tăng thì các công ty trong ngành cần tìm kiếm nguồn năng lượng mới thay thế, vận hành hiệu quả, tiết kiệm chi phí sản xuất. Tiếp theo là đến với môi trường vi mô, thì môi trường vi mô gồm những yếu tố sau. Đầu tiên là những người cung ứng, thì ở đây bao gồm nguyên liệu rẻ, nhân công có trình độ,
Thứ hai là tìm được nhà cung cấp tương đương. Thứ ba là ban quản trị chú trọng theo dõi các mặt hàng cung ứng. Yếu tố thứ hai của môi trường vi mô là các trung gian marketing. Thì những môi giới trung gian của Coca-Cola bao gồm nhiều thành phần, đại lý, tạp hóa, các siêu thị, các nhà phân phối, các nhà bán lẻ. Thì Coca-Cola là một hệ thống môi giới trung gian khá rộng lớn, không hề khó khăn khi bạn muốn mua một sản phẩm Coca-Cola trên toàn thế giới này. Tiếp đến là yếu tố khách hàng. Thì Coca-Cola luôn hướng tới mọi đối tượng khách hàng, người tiêu dùng, các nhà sản xuất, nhà buôn trung gian và cơ quan nhà nước. Ờ, Từ đó mà Coca-Cola có những cái tiêu chí là luôn coi trọng khách hàng, luôn cho khách hàng là của mình là thượng đế, đưa ra nhiều chiến lược khác nhau để nhằm tiếp cận khách hàng, nhiều chương trình khuyến mãi để lấy khách hàng là trung tâm. Yếu tố nữa là về đối thủ cạnh tranh. Thì có hai loại đối thủ là trực tiếp và tiềm năng. Thì đối thủ trực tiếp là những doanh nghiệp đã và đang hoạt động trong ngành, có ảnh hưởng mạnh đến kinh doanh của doanh nghiệp, ví dụ như là Pepsi, Nestle. Và các đối thủ tiềm năng là các doanh nghiệp chuyên sản xuất các sản phẩm thay thế như là cà phê hay là sữa, bia, nước đóng chai, à, nhưng có tiềm năng chưa đủ mạnh để cạnh tranh với sản phẩm của tập đoàn. Với công chúng thì Coca-Cola thường xuyên tổ chức các hoạt động bổ ích đầy ý nghĩa với khách hàng, đặc biệt là các chương trình dành cho giới trẻ. Coca-Cola còn đóng vai trò toàn diện, ủng hộ giáo dục, xóa đói giảm nghèo và các dịch vụ xã hội dài hạn. Coca-Cola cho rằng trung thực là mấu chốt trong cách tiếp cận thị trường. Cô chưa hề dùng thủ đoạn tham nhũng, nỗ lực công khai tất cả các hợp đồng, các vị khách hàng thật thà, lâu dài và trung thành. Về môi trường bên trong thì gồm các yếu tố. Đầu tiên là chính sách giá. Thì sản phẩm Coca-Cola định giá dựa trên người mua theo nhận thức nhận được. Chiến lược định giá của Coca-Cola xâm nhập thị trường, định giá chiết khấu, định giá phân biệt theo dòng sản phẩm, định giá theo dòng sản phẩm. Về phân phối, Coca-Cola đại trà rộng khắp từ thành thị đến nông thôn. Chiến lược chắc chân trên thị trường là chiến lược mà Coca-Cola luôn lấy làm cơ sở cho mục tiêu phát triển của mình. Tiếp đến là chính sách sản phẩm. Thì chính sách sản phẩm sẽ gồm những yếu tố sau. Đầu tiên là bảo tồn nguồn năng lượng và ngăn chặn sự thay đổi khí hậu, cắt giảm chi phí, việc sử dụng nguồn nước, duy trì việc tái sinh rác thải trong đóng gói sản phẩm, phục vụ khách hàng thật tốt, đa dạng các loại hình thức uống và kích cỡ, kiểu dáng bao bì, thông tin sản phẩm, hàm lượng dinh dưỡng đưa ra được rõ ràng, không ngừng cải tiến các kiểu dáng và bao bì ngày càng đẹp và tiện dụng hơn. Về bao bì và kiểu dáng thì Coca-Cola chuyển biến linh hoạt, sáng tạo và thích hợp trong việc xuất hiện trên các quảng cáo hay trên áo thun, khăn, mũ. Và điều đặc biệt là Coca-Cola tuyệt đối bí mật công thức pha chế của mình. Về quảng cáo thì các hoạt động quảng cáo marketing của Coca-Cola được đẩy mạnh một cách linh hoạt nhằm xây dựng lên một thương hiệu hàng hóa nổi tiếng. Về chiến lược nhân sự thì gồm có sách lược bản địa hóa nhân tài, phát triển đội ngũ lao động đa dạng và tài năng, quản trị biến đổi, môi trường làm việc công bằng, các liên minh lao động huấn luyện và phát triển, quản lý hiệu quả, thu hút nhân viên, chú trọng sức khỏe, sự an toàn của nhân viên và khách hàng. Phần tiếp theo là về văn hóa tổ chức của Coca-Cola. Coca-Cola là một tập đoàn đa quốc gia nổi tiếng trên toàn cầu. Hệ thống tầm nhìn, sứ mệnh và viễn cảnh của tập đoàn này đã phản ánh sự dẫn đầu,
và phát triển mà chính họ tạo ra trong ngành công nghiệp nước giải khát trong hơn 133 năm kể từ khi mới bắt đầu xuất hiện. Trong suốt quá trình phát triển này, tập đoàn đã xác định và định hình lại hệ thống tuyên bố sứ mệnh, tầm nhìn viễn cảnh của họ. Những giá trị cao mà doanh nghiệp này đã mang đến đã để lại một khối tài sản, một sự thay đổi lớn trong từng cá nhân và rộng hơn nữa là cả cộng đồng, nhờ vào việc tạo ra sự thích thú cho khách hàng khi thưởng thức những hương vị thơm ngon của sản phẩm được tạo ra. Sứ mệnh làm mới thế giới tạo ra sự khác biệt của tập đoàn này được thể hiện và làm rõ ở những phương diện sau. Thứ nhất là cải thiện cuộc sống. Thì Coca-Cola đã thấu hiểu được một điều rằng chất lượng của cuộc sống bao gồm rất nhiều thứ, trong đó có mặt chất lượng của những sản phẩm và các thương hiệu tiên phong liên quan. Để thỏa mãn điều này, Coca-Cola duy trì xu hướng trân trọng bảo vệ sức khỏe của con người nhiều hơn là lợi nhuận mà công ty tạo ra, bằng việc sử dụng những thành phần làm ngọt tự nhiên và các loại thành phần chiết xuất khác để làm tăng sự tự nhiên cho thương hiệu. Doanh nghiệp này đã phục vụ khách hàng với những sản phẩm không chỉ làm cho họ sảng khoái mà còn rất tốt cho sức khỏe, từ thể chất cho đến tinh thần. Yếu tố thứ hai là cải thiện cuộc sống. Song song với việc phục vụ khách hàng với những sản phẩm khác nhau, Coca-Cola càng ngày càng tiến xa hơn trong việc tạo niềm vui cho mọi người qua những chương trình hỗ trợ cộng đồng. Công ty đã kêu gọi đóng góp quỹ hỗ trợ những chương trình làm việc giúp đỡ cho cộng đồng ở các mặt giáo dục, chăm sóc sức khỏe, cơ sở hạ tầng. Ví dụ, công ty đã tiên phong trong việc huy động các nhà đầu tư và cổ đông ủng hộ cho hoạt động của mình. Quan trọng hơn, Coca-Cola chưa bao giờ thờ ơ với những trách nhiệm của mình đối với cộng đồng trong hơn một thế kỷ, tạo ra được cảm giác thân thuộc, xóa khoảng cách và rào cản của công ty trong việc tiếp cận khách hàng. Ngoài ra, việc công ty tham gia vào các hoạt động cải tạo và bảo vệ môi trường càng chứng minh hơn nữa sự chặt chẽ của tuyên bố mà sứ mệnh công ty đã đề ra. Về những thực tế mà vượt xa ngoài mong đợi, thì ở Coca-Cola sẽ không bao giờ xảy ra tình trạng thiếu hụt cung cấp cho khách hàng. Ở sự năng động của công ty đã hình thành nên sự yêu thích và niềm tin ở khách hàng nhờ vô số cơ hội mà tập đoàn đã mang lại cho con người nhằm cải thiện cuộc sống của họ. Ví dụ, tập đoàn này đã đi đầu trong lĩnh vực truyền thông trên toàn cầu và đặc biệt là ở Mỹ Latin, châu Phi và châu Á. Trong khi đó, tầm nhìn của Coca-Cola cho thấy tập đoàn đang cố gắng hướng tới thứ nhất là thương hiệu được yêu thích. Họ nuôi dưỡng niềm đam mê đối với con người và cuộc sống của họ. Coca-Cola đã xuất sắc vượt trội về thành phần, đổi mới, thiết kế và tiếp thị. Họ tiếp tục đầu tư cho việc dẫn đầu các thương hiệu mà người tiêu dùng yêu thích, và cuối cùng là hành động mang tính toàn cầu và địa phương. Thứ hai là họ muốn hướng tới xây dựng thương hiệu bền vững khi mà họ luôn phát triển kinh doanh song hành với việc cắt giảm lượng đường trong mỗi sản phẩm. Họ tận dụng các đóng gói sản phẩm, tập trung vào việc thu thập 100% để tái chế sử dụng, hỗ trợ cho những chiến dịch bảo vệ môi trường. Thứ ba, sử dụng chừng mực nguồn nước, cải thiện an ninh nguồn nước nơi cần nhất. Thứ tư là giảm lượng khí thải carbon, và cuối cùng là họ hướng tới sự sẻ chia tương lai tốt đẹp. Họ đầu tư và phát triển tài năng cá nhân của mỗi thành viên, trao cho mọi người quyền được tiếp cận đến cơ hội đóng góp vào tập đoàn, tạo giá trị cho khách hàng từ lớn đến nhỏ, hỗ trợ cho cộng đồng địa phương để cả hai đều đạt được những điều tốt hơn, và họ mang lại giá trị lợi nhuận cho các nhà đầu tư. Là một tập đoàn lớn, Coca-Cola luôn quan tâm và đặt lợi ích của cộng sự, người tiêu dùng, khách hàng và chủ sở hữu lên hàng đầu.
Mô hình hoạt động của tập đoàn được xây dựng dựa trên mối quan hệ địa phương, dựa trên nền tảng gia đình, dịch vụ và cộng đồng. Điều đó tạo nên hệ thống cốt lõi của tập đoàn này. Có thể nói rằng các giá trị đã trở thành nền tảng thực hiện quy tắc xử sự, nghi thức văn hóa khác. Hệ thống đó bao gồm: đầu tiên, quality là chất lượng; thứ hai, excellence sự xuất sắc; thứ ba là integrity là trung thực; và thứ tư là respect là sự tôn trọng. Về chất lượng, Coca-Cola cam kết rằng các tiêu chuẩn chất lượng cao nhất trong sản phẩm được sản xuất, trong các dịch vụ được cung cấp và trong việc chấp hành những quy định của thị trường của họ. Về sự xuất sắc, Coca-Cola sẽ luôn phấn đấu để trở nên xuất sắc và làm việc có kết quả vượt xa mong đợi. Về trung thực thì trung thực là nền tảng vững chắc trong một mối quan hệ bền vững của mỗi doanh nghiệp thành công. Về sự tôn trọng, Coca-Cola luôn tôn trọng: thứ nhất, những người cộng sự với những quan điểm, ý tưởng và kinh nghiệm độc đáo của họ, cung cấp một nền văn hóa cho tất cả các cộng sự để có một sự nghiệp bền vững và đạt được tiềm năng đầy đủ của họ. Thứ hai, người tiêu dùng là những người dựa vào các sản phẩm chất lượng cao nhất để đáp ứng mong muốn của họ về đồ uống cho cuộc sống. Thứ ba là khách hàng, những người coi trọng, phụ thuộc vào sự hợp tác và quyết định tuyệt vời mà Coca-Cola đem lại. Thứ tư là cộng đồng, nơi chung sống, làm việc, phục vụ với ý thức tuyệt vời về trách nhiệm công dân và thiện chí. Thứ năm, môi trường bằng cách quản lý tốt nguồn nhân lực và quan tâm đến những điều tốt đẹp của cộng đồng. Thứ sáu, chủ sở hữu, những người giao phó nguồn lực của họ cho việc chăm sóc, đầu tư vào công ty của Coca-Cola trong tương lai. Phần cuối cùng là các yếu tố văn hóa hữu hình của Coca-Cola. Cái tên Coca-Cola được đặt từ lá cola và hạt cola được dùng để tạo hương vị. Người tạo ra Coca-Cola là ông John Pemberton đã đổi chữ K trong từ cola thành chữ C để cái tên được trở nên hài hòa hơn. Về logo của Coca-Cola thì logo của công ty rất là đơn giản nhưng mà độc đáo, có thể dễ dàng nhận thấy mức độ đơn giản trong cách thiết kế logo. Với một logo khá đơn giản, năm 1886, Coca-Cola chỉ mang một tính chất sản xuất đại trà, một thức uống giải khát chưa có tên tuổi. Tuy nhiên, sau nhiều biến cố, Coca đã cho ra mắt những hình thức logo nhìn bắt mắt hơn và dễ dàng in sâu trong tiềm thức của mọi người hiện nay. Về đồng phục thì đỏ trắng không chỉ là tông màu chủ đạo của thương hiệu mà còn được áp dụng trên hầu hết các công cụ như vỏ chai, xe, thùng, banner quảng cáo, mũ và áo đồng phục nhân viên, hay trong các chủ đề do Coca-Cola tổ chức. Màu đỏ của Coca-Cola không giống như bất kỳ một màu đỏ nào khác, nó là một màu rất riêng và công ty đã đặt rất nhiều áp lực vào việc giữ đúng màu sắc này. Khoảng 94% dân số trên thế giới đều biết được logo đỏ trắng của nhãn hàng này. Mọi công cụ, đặc biệt là con người, đều được tận dụng mọi lúc mọi nơi trong bất kỳ sự kiện, chương trình nào có người đồng hành tài trợ hay do chính Coca-Cola tổ chức. Chúng ta đều có thể nhận thấy không chỉ là cảm xúc được lan truyền rộng rãi và màu thương hiệu cũng được in đậm trên từng góc ngách. Những chiến dịch này không chỉ thu hút đông đảo người tham gia trực tiếp mà còn kéo dài theo hàng triệu người dùng cùng hưởng ứng trên các mạng xã hội. Và phần thuyết trình của em đến đây là hết. Cảm ơn thầy đã theo dõi. Xin chào thầy, chào mừng thầy đã đến với bài thuyết trình của nhóm Q.T mũ 3. Sau đây chúng em xin được tiếp tục phần thuyết trình của nhóm. Nhóm chúng em gồm 4 thành viên và trong bài thuyết trình phần này thì 3 bạn Trần Bảo Trâm, Đặng Huyền Trâm và Nguyễn Thị Diệu Quỳnh là những người tìm kiếm thông tin, còn em là Lê Nguyễn Ngọc Trâm, em sẽ là người thuyết trình. Chúng em sẽ tập trung thuyết trình
và tìm hiểu về ông James Quincy, hiện đang là CEO cũng như là Chủ tịch Hội đồng Quản trị của tập đoàn Coca-Cola. Và trước khi đi vào phần thuyết trình chính thức thì em sẽ xin phép được đi qua phần giới thiệu về những nội dung mà chúng em sẽ nhắc đến ở trong phần thuyết trình lần này. Bài thuyết trình của nhóm tụi em được chia ra làm 2 phần. Phần thứ nhất thì tụi em sẽ giới thiệu về James Quincy và cũng như là những điểm đặc biệt, những thú vị về cuộc đời cũng như là sự nghiệp của ông. Đến với phần thứ hai thì sẽ là phần phân tích về công việc của ông James Quincy với tư cách là một nhà quản trị. Bây giờ chúng em sẽ xin phép được bắt đầu phần thuyết trình của mình. Vậy thì ông James Quincy là ai? Ông James Quincy được sinh ra vào ngày 8 tháng 1 năm 1965 tại thủ đô London của nước Anh, và ông rất thành thạo tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha. Đặc biệt thì ông rất là giỏi về mảng khoa học. Ngay từ khi còn trẻ thì ông đã có một suy nghĩ rằng thế giới sẽ phát triển rất nhiều nếu như được đầu tư vào các thiết bị điện tử, cho nên ông đã lựa chọn và đã theo học chuyên ngành kỹ sư điện tử tại Đại học Liverpool, và cuối cùng ông đã tốt nghiệp với tấm bằng cử nhân. Thế nhưng sau khi bắt đầu làm việc thì ông đã phát hiện ra rằng có rất nhiều những người khác tài giỏi hơn ông ở lĩnh vực này, cho nên ông đã từ bỏ nó. Và một điều đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp của James Quincy sau này đó chính là cha ông là giảng viên lĩnh vực hóa sinh tại Đại học Dartmouth, và ông James nhận thấy rằng chuyên môn của cha mình sẽ tác động rất nhiều đến kinh doanh cũng như là lĩnh vực công nghệ. Thêm vào đó thì bản thân của James Quincy cũng nhận thấy được ông là một người rất là nhạy bén trong lĩnh vực kinh doanh, cho nên tất cả những điều đó nó đã dẫn đến một sự kiện rất quan trọng vào sự nghiệp của James Quincy sau này, đó chính là sự tham gia của ông vào tập đoàn Coca-Cola. Sau khi làm việc như là một người tư vấn viên tại công ty Bain & Co, đó chính là một công ty tư vấn quản lý của Mỹ, thì ông đã được mời vào tập đoàn Coca-Cola, và cuối cùng năm 1996 thì ông đã quyết định chính thức gia nhập vào tập đoàn này. Đầu năm 2002 thì ông đã được lên làm giám đốc khu vực Argentina, và ông đã phải đối mặt với cuộc suy thoái kinh tế. Vậy nên ở trong giai đoạn này thì có thể nói ông đã thay đổi những cái việc làm của mình sao cho phù hợp với chiến lược của công ty. Trong giai đoạn từ năm 2005 đến 2008 thì ông đã giữ chức điều hành bộ phận ở Mexico, và ông cũng chính là người đã đa dạng hóa hoạt động của tập đoàn Coca-Cola bằng cách mua lại nhà sản xuất nước ép Innocent của Anh. Trong giai đoạn 4 năm từ năm 2008 đến 2012 thì ông đã giữ chức chủ tịch bộ phận kinh doanh Tây Bắc và Bắc Âu. Đến năm 2013 thì ông đã trở thành chủ tịch tập đoàn châu Âu của Coca-Cola, và tháng 8 năm 2015 thì ông đã trở thành COO là giám đốc điều hành, và ông cũng chính là người đã thay đổi quản lý và toàn bộ hệ thống phân cấp của công ty. Ngoài ra ông còn hướng đến tập trung vào những sản phẩm vì sức khỏe và lợi ích của người tiêu dùng. Đến ngày 1 tháng 5 năm 2017 thì ông đã trở thành CEO của công ty, và cuối cùng đến ngày 24 tháng 4 năm 2019 thì ông đã được bầu làm chủ tịch hội đồng quản trị của tập đoàn Coca-Cola. Tiếp đến sẽ là phần phân tích công việc của ông James Quincy với tư cách là một nhà quản trị. Trước tiên là về các tuyên bố, thì ông James Quincy đã tuyên bố sứ mệnh, tầm nhìn, các giá trị văn hóa, mục tiêu của Coca-Cola trong thư gửi đến nhân viên của mình vào ngày 4 tháng 12 năm 2019. Và đang hiện trên màn hình lúc này đây chính là bức thư của ông gửi đến nhân viên. Và có thể nói là trong bức thư này ông đã khẳng định sứ mệnh làm mới thế giới, tạo sự khác biệt của Coca-Cola luôn tồn tại sau hơn 133 năm sáng tạo và phát triển. Nó là sứ mệnh có 102 và đã luôn làm mới, luôn truyền cảm hứng đến mọi nhân viên, và đó cũng chính là lý do mà tập đoàn Coca-Cola luôn tồn tại. Ông cũng đã có một tuyên bố rất rõ ràng về tầm nhìn của công ty. Tầm nhìn của chúng tôi là tạo ra các thương hiệu và những sự lựa chọn đồ uống mà mọi người yêu thích, có thể giúp các bạn cảm thấy tươi mới trong cả thể chất và tinh thần, và nó được thực hiện theo cách tạo ra một doanh nghiệp bền vững hơn, cùng nhau chia sẻ một tương lai tốt đẹp hơn, mà ở đó có sự khác biệt về cuộc sống, cộng đồng và hành tinh. Về các giá trị văn hóa thì ông đã viết: chúng tôi nuôi dưỡng nền văn hóa với khao khát làm mới thế giới, chúng tôi tạo sự khác biệt. Điều đó bao gồm việc truyền cảm hứng và hỗ trợ cho sự phát triển của mọi người, phục vụ cộng đồng và luôn luôn định hình nên một doanh nghiệp bền vững hơn. Chúng tôi nắm vững một tư duy phát triển và tin tưởng vào việc học hỏi không ngừng để cải thiện công việc và chính bản thân. Cuối cùng, chúng tôi coi trọng
chính mình đã làm việc như những gì mình đã đạt được. Có thể nói trong bức thư này thì ông James Quincy đã vừa khẳng định chắc chắn lại các sứ mệnh, tầm nhìn, các giá trị văn hóa, mục tiêu thổi ban đầu của Coca-Cola vẫn đang là kim chỉ nam dẫn đường cho tổ chức. Ông vừa tuyên bố sẽ tiếp tục dẫn dắt tổ chức theo định hướng trước đó và tin tưởng vào thành công tỏa sáng ở cuối con đường. Tiếp đến là những quan điểm cá nhân của James Quincy đối với hoạch định và kế hoạch. Đầu tiên phải kể đến đó chính là kế hoạch cắt giảm chi phí được tiến hành vào năm 2017. Thì ở giai đoạn này nhận thấy được sự giảm sút của doanh thu công ty trong một thời gian dài, cho nên ông đã tiến hành cắt giảm 1.200 lao động trên tổng số hơn 100.000 trên thế giới. Và ngoài ra ông cũng đã thực hiện sáp nhập hoặc nhượng quyền các nhà máy đóng chai ở châu Âu và Bắc Mỹ, với hy vọng rằng toàn bộ những chi phí đó sẽ giúp ông thực hiện được tham vọng mở rộng thêm danh mục sản phẩm của Coca-Cola. Bên cạnh việc tinh giản bộ máy nhân sự thì ông James Quincy còn bổ nhiệm thêm 2 vị trí quan trọng nữa, đó chính là giám đốc tăng trưởng và giám đốc sáng tạo. Hai người này sẽ trực tiếp báo cáo công việc lên CEO. Tiếp đến chính là kế hoạch xây dựng thương hiệu hướng đến người tiêu dùng. Thì cái kế hoạch này nó nhấn mạnh vào việc tất cả những hoạt động, những sản phẩm, các chương trình và chính sách cũng như những kế hoạch định hướng tương lai của công ty đều dựa trên quan điểm của người tiêu dùng. Ở đây công ty Coca-Cola đã chọn phương pháp tiếp cận đa chiều nhằm đáp ứng những thay đổi về nhu cầu và thị hiếu của người tiêu dùng. Từ đó thay đổi hoặc sáng tạo ra những dòng sản phẩm mới có ít đường, giảm calo, có lợi cho sức khỏe, bổ sung dinh dưỡng, nhỏ gọn tiện lợi cho người tiêu dùng. Ông đã minh chứng được điều này khi đã nói rằng chúng ta vừa chủ động lắng nghe, vừa thực hiện để đảm bảo vị thế trung tâm của người tiêu dùng trong chiến lược kinh doanh, để qua đó có thể phát triển sản phẩm một cách có trách nhiệm. Nếu chúng ta nắm bắt được mong muốn của người tiêu dùng, thương hiệu của chúng ta sẽ phát triển, còn hệ thống theo đó cũng nối đuôi và tiếp tục phát triển. Đây là con đường phía trước của Coca-Cola. Tiếp đến đó chính là kế hoạch chiến lược tập trung vào mô hình kinh doanh cốt lõi. Ở đây, ông đã sở hữu những thương hiệu nước giải khát với mục đích là mở rộng, đổi mới danh mục các ngành hàng sẵn có của công ty. Điển hình là Honesty và Smart Water là hai trong những thương hiệu hàng đầu ở thị trường Mỹ của Coca-Cola được đưa ra thị trường quốc tế vào năm 2017. Và cũng trong năm đó thì ông cũng đã thực hiện một chiến lược các công ty khi ông đã mua lại Ace là một hãng nước giải khát thảo mộc hàng đầu ở Mỹ Latin và mở rộng hãng này đến với thị trường châu Âu. Cái kế hoạch này nó đã giúp tăng cường doanh thu cho công ty Coca-Cola từ các thương hiệu khác, điển hình là các kết quả tiêu biểu sau. Nước uống không có ga tăng từ 10% lên 15% tổng doanh thu của công ty. Sản phẩm trà uống liền bao gồm nóng và lạnh, đó chính là sản phẩm phân khúc sản phẩm bán chạy nhất ở Nhật Bản. Và hiện nay doanh thu từ thương hiệu Coke chỉ còn chiếm ít hơn 50% tổng doanh thu của Coca-Cola. Và có thể thấy rằng quyết định này nó đã giúp tổ chức Coca-Cola thực hiện đa dạng hóa, phát triển thị trường, có nghĩa là đưa sản phẩm đang có hoặc là những sản phẩm mới đến với những khách hàng mới. Ngoài ra, ông cũng rất nhạy bén trong việc mua lại và quản lý nhiều đối tác đóng chai của Coca-Cola để cải thiện hiệu suất và tối ưu hóa hệ thống phân phối lẫn sản phẩm. Cuối cùng là nhượng quyền lại các cơ sở đóng chai cho các đối tác đối lập, ví dụ là Trung Quốc và Nhật Bản. Và cái quyết định này đó lại một lần nữa thể hiện sự tập trung của Coca-Cola. Tiếp đến đó chính là kế hoạch chiến lược thay đổi sản phẩm được tiến hành vào năm 2015. Thì ở đây công ty Coca-Cola đã thực hiện giảm bớt hoặc cắt bỏ lượng đường trong đồ uống bằng nhiều công cụ đổi mới, hoặc là bằng cách cải tiến công thức. Ví dụ như họ đã cho ra một sản phẩm mới, đó chính là Coca Zero, có hương vị gần giống với Red Coke nhưng lại không chứa một gam đường nào. Và có thể thấy rằng cái sản phẩm Coca Zero này nó được giới thiệu trên 20 thị trường khác nhau vào năm 2017. Và những cái sản phẩm này nó cũng được thị trường đón nhận một cách tích cực, và nó cũng đã đem lại những lợi ích đáng kể có thể nhìn thấy được trên biểu đồ. Điển hình là năm 2018 thì Coca-Cola đã giảm được trung bình 1,7% lượng đường trên 100ml, và đến năm 2019 thì con số đó đã được tăng lên 4% lượng đường trên 100ml. Năm 2018 thì doanh số của công ty đã được tăng lên với 1,6% và con số đó đã được nâng lên 2,2% vào năm 2019. Và quyết định này lại một lần nữa giúp Coca-Cola thể hiện việc đa dạng hóa và hội nhập với nhu cầu và thị hiếu của người tiêu dùng.
Ngoài việc thay đổi cái chất lượng bên trong của sản phẩm thì Coca-Cola còn tiến hành thay đổi bên ngoài sản phẩm, tức là về mặt bao bì và đóng gói sản phẩm. Thì công ty đã giới thiệu một kích cỡ nhỏ hơn, tiện lợi hơn, giúp người dùng dễ dàng kiểm soát lượng đường tiêu thụ và thưởng thức nước uống theo cách mà họ mong muốn, với việc tạo ra những phiên bản với thể tích nhỏ hơn, ví dụ như là 250ml hoặc 150ml so với phiên bản thông thường là 330ml. Và có thể thấy được hiện nay 42% nước ngọt có ga đã được đóng gói ở phiên bản 250ml hoặc những phiên bản nhỏ hơn. Ngoài ra, ông James còn giới thiệu phương pháp lưu trữ mới cho các nhà hàng quán ăn bằng việc tạo ra sản phẩm Coca-Cola Freestyle. Nó đã giảm kích thước lưu trữ và tăng sự đa dạng cho đồ uống. Và ông cũng đã điều chỉnh những giá bán cũng như là những cái hình thức đóng gói sản phẩm để thích hợp với cái nhu cầu là hàng trực tuyến ở Trung Quốc. Quyết định này đã cho chúng ta thấy được tổ chức Coca-Cola đang tập trung phát triển sản phẩm mới và hơn nữa là đa dạng hóa sản phẩm của mình, nhằm đem lại những lợi ích cho toàn cầu như những gì mình khẳng định trong tuyên bố sứ mệnh. Thì có thể nói rằng tập đoàn Coca-Cola đã không bao giờ lãng quên và thờ ơ những trách nhiệm của mình đối với việc quản lý nước, bằng việc họ đã hoàn trả cho cộng đồng và thiên nhiên lượng nước tương ứng với những gì Coca-Cola đã sử dụng để sản xuất ra sản phẩm của mình, và họ còn giảm lượng nước cần dùng để tạo ra một sản phẩm. Đối với việc đóng gói và tái chế sản phẩm thì vị CEO này còn có những thay đổi sau. Nhất, ông luôn hướng đến 100% sản phẩm sản xuất đều có thể tái chế được, với hiện nay là 88%. Ngoài ra ông còn hướng đến việc sử dụng nhiều hơn các vật liệu thân thiện với môi trường để đóng gói, ví dụ như là chai nhựa có khả năng tái chế. Và ông còn đề ra được mục tiêu là đến năm 2030 là thu gom lại từng chai, từng lon một được bán ra để phục vụ cho nhu cầu tái chế. Ngoài ra thì tập đoàn Coca-Cola còn khẳng định được trách nhiệm của mình thông qua việc tiếp thị truyền thông, bằng việc họ đã chọn lọc các kênh truyền thông một cách rất hợp lý, và họ đã tiến hành phát triển các sản phẩm giúp mọi người duy trì chế độ ăn uống cân bằng và lành mạnh. Các nước có tỷ lệ sử dụng đồ ăn nhanh và nước uống có ga như là Mexico, Mỹ, vân vân. Sứ mệnh của Coca-Cola có thể hiểu như là việc lan tỏa các giá trị đến cộng đồng, và Coca-Cola ở đây đã có thể nói là họ luôn luôn trân trọng và nâng niu những người phụ nữ. Mục đích của họ đứng đến ở chiến dịch ở cái kế hoạch này đó chính là trao quyền kinh tế cho phụ nữ, và họ đã đề ra mục tiêu là 5 triệu phụ nữ được trao quyền kinh tế trong chuỗi giá trị toàn cầu của Coca-Cola. Và hiện tại thì có thể thấy được cái tiến trình thực hiện của chiến dịch này. Điển hình là vào năm 2014 thì đã có 865.000 phụ nữ được trao quyền, và con số đó vẫn được tiếp tục tăng lên. Đến năm 2019 thì đã có 4.602.000 phụ nữ là được trao quyền, và cái chỉ tiêu này nó sẽ được dự kiến sẽ được vượt bậc vào năm 2020. Ngoài ra thì tập đoàn Coca-Cola còn thể hiện sự biết ơn của mình đối với mẹ thiên nhiên bằng cách thực hiện những chiến dịch bảo vệ khí hậu The Drink in Your Hand, và với mục tiêu sẽ giảm 25% lượng CO2 thải ra vào năm 2020 bằng cách giảm khí thải nhà kính thông qua quy trình sản xuất, đóng gói, vận chuyển. Ngoài ra thì họ còn thực hiện cái cách đó bằng việc giảm sử dụng các thiết bị điện lạnh cũng như là tìm nguồn cung nguyên liệu thân thiện với môi trường hơn. Và cái chiến dịch này nó cũng đem lại những cái kết quả rất tích cực. Điển hình là vào năm 2015 thì con số phần trăm là 12%, và đến năm 2019 thì nó đã đạt được đến 24%, gần như là đã đạt được mục tiêu. Và chúng ta có thể thấy được tất cả những cái hành động trên của Coca-Cola nó đều mang tính khác biệt khó để nhằm một mục đích truyền cảm hứng cho mọi người để cùng nhau phát triển, và môi trường sống của mọi người cũng được phát triển từng ngày. Ngoài ra nó còn truyền tải một thông điệp rất ý nghĩa lan tỏa đến mọi người, và ngầm khẳng định và khiến cho công chúng tin vào cái sứ mệnh của Coca-Cola. Tiếp đến sẽ là những quan điểm của ông James Quincey về việc tổ chức bộ máy hoạt động. Thì ở đây ông James Quincey đã
trực tiếp tham gia việc soạn thảo, ban hành chính sách, thủ tục, các quy tắc và ngân sách chương trình cũng như là các dự án. Ông quan niệm rằng sự phát triển đến từ sự cộng tác chứ không phải từ sự cô lập, có nghĩa rằng là các doanh nghiệp và tổ chức phi lợi nhuận toàn cầu phải làm việc cùng nhau để khắc phục những thách thức cấp thiết nhất thế giới và giúp đỡ những cộng đồng kém may mắn. Với quan điểm này thì ông đã thực hiện xây dựng một đội ngũ quản trị viên quốc tế thông qua các chương trình huấn luyện toàn cầu. Các chương trình này liên quan đến việc xác định và quản lý phát triển nhóm quản trị viên chủ chốt, mà từ nhóm quản trị viên chủ chốt này người ta sẽ chọn ra những quản trị viên cao cấp trong tương lai. Và cuối cùng thì Coca-Cola coi quản trị nguồn nhân lực như là một mối liên kết sống còn trong việc thực hiện mục tiêu, và với lối suy nghĩ toàn cầu hóa và địa phương hóa quá trình thực hiện. Trong việc tuyển mộ và sử dụng nhân viên thì James Quincy đã lập mục tiêu là tạo một môi trường làm việc mà nơi đó thu hút, phát triển và giữ lại một đội ngũ nhân viên đa dạng và tài năng. Ông còn khuyến khích mỗi cá nhân phát triển những chuyên môn sở trường của họ, giúp đỡ mọi người dùng tài năng của mình vào công việc kinh doanh. Ngoài ra thì ông cũng rất quan tâm đến vai trò của con người trong kinh doanh. Ông đề cao sự quan tâm và phàn nàn, có nghĩa là nhân viên của Coca-Cola có thể đưa lên sự phàn nàn hoặc quan tâm qua một con số của những kênh khác nhau. Họ có quyền đưa ra những quan điểm cá nhân và hỗ trợ phát huy tốt nhất có thể trong công việc. Ông còn đặt sức khỏe và bảo vệ nhân viên này hàng đầu. Ngoài sức khỏe nghề nghiệp thì James Quincy cũng hướng dẫn chương trình đẩy mạnh phong cách sống khỏe cho những căn bệnh nguy hiểm cao, ví dụ như là ung thư, suy giãn tim mạch, bệnh tim bẩm sinh, bệnh tiểu đường, bệnh béo phì, bệnh hen suyễn. Thì công ty đã đưa ra sự chỉ bảo, ngăn ngừa cùng những lời khuyên về cách chữa trị. Ngoài ra thì họ còn có thực hiện những cái chương trình giảm cân, điều chỉnh stress, chấm dứt hút thuốc. Và phong cách sống khỏe đã được thêm vào hội đồng sức khỏe của công ty ở Bắc Mỹ trong suốt năm 2007. Nói về phong cách lãnh đạo của James Quincy thì có thể nói được là James Quincy rất có uy tín trong đội ngũ nhà điều hành của Coca-Cola, nhưng ông là một người khá kiến tiếng. Ông cho thấy một phong cách điều hành hoàn toàn trái ngược với Ken, vốn nổi tiếng là một nhà quản lý vi mô luôn đòi hỏi rất cao ở cấp dưới của mình. Và trong khi đó thì Quincy theo nhận xét của các đồng nghiệp, ông là một người rất biết lắng nghe và là một nhà quản trị rất điềm tĩnh. Ông có khả năng nhìn vào vấn đề của Coca-Cola thông qua một lăng kính thực tế hơn. Ông thấy rất rõ những cái thách thức mà Coca-Cola đang đối mặt, như là những cái mối quan ngại về những sản phẩm của công ty, đặc biệt là đường và đường hóa học. Ông còn rất là sát sao trong việc kiểm tra hệ thống theo quy tắc là tự đánh giá nội bộ. Thì ở đây ông đã tiến hành cho phép nhân viên làm một bảng mục tiêu các hoạt động quan trọng cần phải thực hiện. Sau đó thì họ trao đổi với những người quản lý và điều chỉnh cho phù hợp, đồng thời sắp xếp những thứ tự ưu tiên, những thang điểm và phần trăm mức quan trọng cho từng nhóm công việc. Và cuối tháng thì tất cả những nhân viên phải cùng nhau ngồi lại thảo luận về các mục tiêu và mức thực hiện, và cùng nhau đánh giá, và mức điểm cuối tháng sẽ được quyết định bởi việc và mức điểm cuối tháng sẽ quyết định được tiền thưởng và thành tích của nhân viên. Và mỗi quý năm thì công ty đã bầu chọn ra những nhân viên xuất sắc để khen thưởng. Và có thể nói đây là một cách quản lý rất là ưu việt, nhằm tạo cho nhân viên một tinh thần làm việc tốt, cũng như là những cái cố gắng của họ được nâng cao nhất để hoàn thành mục tiêu đã đặt ra. Và bởi vì nhân viên chỉ có thể và có động lực làm tốt công việc khi họ hiểu rõ mình cần làm gì, định lượng được nó và nhận được phản hồi của công ty. Công ty Coca-Cola đã chú trọng trong vấn đề quản lý con người, từng bước xây dựng đội ngũ điều hành cho công ty ở mỗi nước mà nó kinh doanh. Có thể thấy được hiện nay công ty Coca-Cola đang thực hiện chương trình quản trị viên thật sự là một trong những thành công trong chính sách nhân sự của công ty. Hàng năm thì công ty đã tuyển khoảng 7 đến 9 sinh viên mới tốt nghiệp từ khoảng 1.000 ứng viên dự tuyển, và các sinh viên này đã được làm việc qua nhiều bộ phận và được huấn luyện rất là
sát sao để trở thành quản lý trong tương lai, và có nhiều quản trị viên tập sự từ các năm trước đang giữ các chức vị trọng yếu trong công ty. Tuy nhiên, sau một năm, các công ty khác ví dụ như là Unilever, P&G, Nestle vân vân họ đã sẵn sàng đưa ra mức lương gấp 1,5 đến 2 lần để săn đón với nhân viên này. Vì vậy cho nên là cái việc mà chảy máu chất xám là một cái vấn đề lớn của công ty Coca-Cola. Như vậy thì trong bài thuyết trình lần này tụi em cũng đã giới thiệu qua về ông James Quincy cũng như là những điểm đặc biệt trong cuộc sống và sự nghiệp của ông. Ngoài ra thì tụi em cũng đã một phần nào đó phân tích được những cái công việc, những cái quan điểm tổ chức của ông về bộ máy hoạt động của Coca-Cola dưới tư cách là một nhà quản trị. Bài thuyết trình của tụi em đến đây là hết. Xin cảm ơn thầy đã lắng nghe.